Chương 3: Sự quan trọng của Thất Sơn. Phần 1: Quan trọng về mặt chiến lược. Nằm trong khu tam giác Tịnh Biên, Nhà Bàng, Tri Tôn, vùng Thất Sơn choáng một địa thế bề dài lối 30.000 thước, bề ngang độ 17.000 thước, lối 1/7 diện tích tỉnh Châu Đốc, và trở thành một pháo đài thiên nhiên vô cùng kiên cố bên cạnh Miên Quốc và Thái Lan, án ngữ cả vùng bờ biển Hà Tiên, Rạch Giá. Thật vậy, từ cổ chí kim, từ Âu sang Á, không một chiến lược gia nào có thể phủ nhận cái phần ưu thắng về tính cách địa hiểm của núi non trong việc điều binh khiển tướng. Vua Lê Thái Tổ, nhà anh hùng áo vải ở núi Lam Sơn, trong 10 năm kháng chiến với quân Minh đã phải 3 lần rút về núi Chí Linh để cố thủ. Ông Hoàng Hoa Thám, tức Đề Thám, trong 20 năm chống Pháp đã nổi danh là con hùm Yên Thế, vì chiếm được Yên Thế Sơn làm nơi hiểm cứ. Nguyễn Hoàng cũng đã hiểu rõ sự quan trọng của núi non về mặt chiến lược, nên trước khi mất có dặn người con thứ 6 là Nguyễn Phúc Nguyên rằng: đất Thuận Quảng này bên Bắc thì có núi Hoành Sơn, sông Linh Giang, bên Nam thì có núi Hải Vân và núi Bí Sơn, thật là một nơi trời để cho người anh hùng dụng võ. Ngày nay, trong thế cuộc nước nhà, nếu ai chiếm được vùng Thất Sơn thì người ấy sau này sẽ nắm phần ưu thắng trong tay. Chẳng khác vua Đinh Tiên Hoàng Vạn Thắng Vương đã dẹp loạn sứ quân, dựng nền nghiệp cả nhờ giữ được Động Hoa Lư, hay Trương Lương đã rực rỡ thành công nhờ biết lui về Ba Thục để lập chiến khu. Chiến lược này đã làm cho Tưởng Giới Thạch phải thán phục và học đòi bằng cách rút về Trùng Khánh để trường kỳ kháng Nhật. Thật vậy, một khi ta đàng hoàng chiếm cứ Thất Sơn làm nơi dụng võ, mà địch quân nào dám bén mảng đến vùng thung lũng của vị trí này, thì chắc chắn họ sẽ hoàn toàn thảm bại, còn hơn Pháp quân ở Điện Biên Phủ. Phần 2: Quan trọng về mặt kinh tế. Đã quan trọng cho việc quốc phòng về mặt chiến lược như trên đã nói, vùng Thất Sơn lại còn quan trọng cho dân sinh về mặt kinh tế, vì nó bảo trợ và chi phối những vùng đồng ruộng phì nhiêu, bao la bát ngát, Đồng Tháp 10 và Đồng Cà Mau, được thấm nhuần bởi con sông Cửu Long và những sông ngòi kinh rạch chi chít khắp nơi, rất tiện cho việc trồng trọt, cấy cày và giao thông vận tải. Dưới đây, xin liệt kê vài nguồn lợi phong phú của vùng này về nông sản, chăn nuôi, lâm sản, khoáng sản, giang sản và hải sản. Về nông sản, người ta lại còn chia ra nông sản chánh và nông sản phụ. Nông sản chánh gồm có lúa và dừa. Lúa, món ăn căn bản của người Việt Nam và là sản phẩm quan trọng nhất, chiếm 80% các nguồn lợi. Diện tích trồng trọt ở Nam Việt được trên 30.000 mẫu Tây, và số sản xuất hàng năm trên 4 triệu tấn. Về phương diện lúa gạo, Việt Nam ta đứng vào hạng thứ nhì ở Đông Nam Á. Sở dĩ được vậy là nhờ các vùng đồng ruộng mênh mông thuộc châu thổ sông Cửu Long và Đồng Cà Mau. Bởi lẽ đó, người ta gọi mấy vùng này là vựa lúa của nước Việt Nam. Dừa, một loại cây kỹ nghệ rất hữu ích, cũng được trồng trọt rất nhiều trong các vùng này, nhất là ở Mỹ Tho và Bến Tre. Về nông sản phụ thì lại có cây thực phẩm và cây kỹ nghệ. Ngoài ra lúa, ở vùng này người ta còn trồng nhiều thứ cây thực phẩm khác như bắp, khoai, đậu, mè, mì, sắn, tiêu, mía, trái cây, cam, quýt, ổi, chuối. 2. Cây kỹ nghệ cũng có nhiều để cung cấp nguyên liệu cho các xưởng máy như bông vải, gai, thuốc lá, đậu phộng. B. Về sự chăn nuôi tuy còn kém khuyết, nhưng gà, vịt, heo, dê, trâu, bò cũng có thể gọi là đủ dùng. C. Về lâm sản, vùng Thất Sơn có rất nhiều gỗ quý như cà chắc, căm xe, cẩm lai, giá tỳ, trắc, sến, nu, sao. Những rừng rú điệp điệp trùng trùng lại còn cung cấp vô số củ nâu, dây trại, dây mây và vô số dược liệu như đầu khấu, sa nhân, chỉ xác, đỗ trọng. Ở vùng đồng bằng và các nơi ven biển như Hà Tiên, Rạch Giá, Bạc Liêu, Cà Mau lại còn những kho vô tận dừa lá, chân bầu,
bần, tràm, đước, vẹt, lát, đừng, dùng vào việc xây dựng nhà cửa cho dân cư hoặc để cắt củi hầm than bán lại cho dân gian và ngoại bang tiêu thụ. D. Về khoáng sản, nếu miền Bắc Việt có nhiều mối lợi vô biên với những mỏ than, vàng, sắt, kẽm, bạc, thiết, đồng, chì, thì ngoài thứ đá làm như ở châu Đốc Long Xuyên và đá làm vôi ở Hà Tiên, ai dám bảo miền Nam, nhất là vùng Thất Sơn, lại chẳng có nhiều của quý sẽ tìm được sau này. Đức Huỳnh giáo chủ có nói: trên 7 núi còn nhiều báu lạ. Rất đổi núi Ba Thê ở Long Xuyên gần Thất Sơn mà còn có vàng thay, huống gì Thất Sơn. Về giang sản thì bất tất phải nói nhiều, vì ai mà chẳng biết miền Tây Nam Việt chỉ chích sông Ngòi Kinh Rạch có vô số cá tôm, dư sức nuôi sống mấy triệu gia đình quanh năm sống bằng lợp, câu, chài, lưới, và dư sức cung phụng cá mồi, cá linh, cá cơm cho kỹ nghệ nước mắm. Về hải sản, tưởng không cần phải nói nhiều về sự quan trọng của nghề đánh cá ở vùng duyên hải Hà Tiên, Rạch Giá, Cà Mau và nghề làm muối ở Bạc Liêu. Một ký giả ngoại quốc nói rằng tỉnh Bạc Liêu có 4 kho vàng vô tận là vàng, lúa, vàng xanh, cây làm củi, vàng đen, than củi và vàng xám, muối. Chính các phú nguyên dồi dào nói trên đã làm cho một số người thèm thuồng tiếc uổng, cứ đổ bám chặt như con tôm đeo dính miếng dừa, cho đến khi nào bị hất vào xuồng câu mới đành chịu nhả. Đức Huỳnh giáo chủ trong lúc đi khuyến nông tại Bạc Liêu năm 1945 có điểm một nụ cười mỉa mai kín đáo khi đọc đến câu: chỉ có xứ Nam Kỳ béo bở, cơ hội này bỏ dở sao xong. Phần 3. Quan trọng về mặt địa lý. Bàn về địa lý, phong thủy, ta nên đặc biệt quan tâm đến những trọng điểm này. Thất Sơn nằm trên địa phận tỉnh Châu Đốc và sông Cửu Long cũng chảy qua tỉnh này. Mà Thất Sơn tức là Bửu Sơn hay Bảo Sơn. Bửu là quý báu, Sơn là núi. Bửu Sơn là núi quý báu. Thì quý báu vô ngần, hiển linh tột bực. Nơi đây đã có nhiều vị tu hành chứng quả Phật, tiên, thần, thánh. Chính phái Bửu Sơn Kỳ Hương đã phát hiện tại vùng này. Còn Cửu Long tức Bửu Giang hay Bảo Giang, con sông này được coi như là con sông quý báu, vì nó là con sông lớn nhất và dài nhất trên hoàn cầu, hơn 4.500 cây số ngang. Phát nguyên từ bên Tây Tạng, nơi mọc lên dãy núi Hy Mã Lạp Sơn cao nhất hoàn cầu, 8.840 thước, và là nơi Đức Phật Thích Ca đã đắc quả chánh đẳng, chánh giác. Con sông này chảy sang Việt Nam qua Nam Việt, nhất là tỉnh Châu Đốc, rồi tuôn ra biển Đại Thanh với 9 cửa biển: cửa Tiều, cửa Đại, cửa Bà Lai, cửa Hàm Luông, cửa Cổ Chiên, cửa Cung Hầu, cửa Định An, cửa Bách Sắc, cửa Trần Đề. Vừa kết tụ nguồn khí, vừa phát hiện đủ thứ địa hình. Dòm kỹ bản đồ Nam Việt thì ta thấy Cù Lao Kết từ Vàm Nao đến Nam Vang, giống hình một con quy, mỏ dây về Vàm Nao, mà con quy ấy đã nằm giữa Tiền Giang và Hậu Giang, lại ở vào khoảng giữa, tức Trung ương, Thất Sơn và Cửu Long. Theo nguyên lý nam thất nữ cửu thì Thất Sơn thuộc dương, Cửu Long thuộc âm. Địa cuộc có âm dương tương hội, thế ấy tất nhiên là địa linh, mà địa linh tất sanh nhân kiệt. Song thế ấy, núi thế kia phải đào tạo được những trang hào kiệt phi thường, giang sơn chung tú phi thường. Câu khí thiên liêng sông núi nhiệm màu, ung đúc giống anh hùng vàng bốn bể của Đức Huỳnh giáo chủ dường như vừa xác nhận giá trị của khoa học địa lý, lại vừa hé màn bí mật. Cụ Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm lại nói rõ về nơi xuất hiện của vị anh hùng dân tộc tương lai, một vị thánh nhân, trong những câu sấm: Bảo Giang thiên tử xuất, bất chiến tự nhiên thành, hoặc Bảo Sơn thiên tử xuất, bất chiến tự nhiên thành. Dường như muốn cho người đời sau có thể tìm hiểu đâu là Thánh Nhân Hương, quê hương của vị thánh nhân, nên cụ Trạng lại nói thêm: Bắc hữu kim thành tráng, nam tạc ngọc bích thành, hòa thôn đa khuyến phệ, mục giả dục nhân canh. Câu 1 chỉ Thất Sơn, câu 2 chỉ núi Kỳ Vân ở Bà Rịa,
câu 3. Chú ý trong những bài thi, bài của Đức Huỳnh giáo chủ, sanh trưởng tại thôn Hòa Hảo, Châu Đốc, trên Cù Lao Kết. Chúng ta thấy có bài thi tứ cứu sau đây: Hòa thôn hảo cảnh xứ chi ta, tạm giác nhân sanh khỏi ái hà, tạo sát huỳnh danh thành sắc trẻ, chờ thời thiên định thiết hùng ca. Về mặt địa lý, trong quyển Con đường nào có dựa theo tài liệu quyển Huyền Diệu Thiên Thơ mà ông đã may mắn được một vị nhân tặng cho ở vùng Thất Sơn. Mong rằng đây là sự thật để nói về sự linh thiêng mầu nhiệm của miền Nam nước Việt như vậy. Khoa địa lý dạy rằng hễ một dòng sông bắt nguồn từ nơi đất địa hiển linh, núi cao ngàn năm không người ở, rừng rậm ngàn năm không ai tới luôn, phóng lượng sóng nghênh ngang, ngàn thu không cạn, thì con sông ấy sẽ kết tụ nơi huyệt Long Đảnh, một địa huyệt rất linh hiển, phì nhiêu về vật chất, cao siêu tột bực về tinh thần. Ngọn Cửu Long Giang là một dòng bảo giang oanh liệt, oai nghiêm, vừa tạo thành nên vóc vạc hoàn toàn lối 100 năm nay. Kết liền với các núi, Cửu Long Giang xuất hiện ra 12 huyệt huyền diệu, chấm đậm nét hùng vĩ trên địa cầu này. Bắt đầu khởi kết tụ nguyên khí âm dương, xây nên địa huyệt thứ nhất tại Thất Sơn, Châu Đốc. Chỗ ấy, 3 huyệt thiên tiên hiệp lại làm nơi huần cung, xuất hiện đúng ngày linh hiển tam huệ tụ đảnh, mùi hương lạ kỳ, bí mật bay ra từ núi Sam đến núi Tượng. Chỗ ấy là cân não, cốt tủy của Cửu Long. Tên nó được hưởng ứng theo luồng điện thiên nhiên, oai nghiêm, từ bi, hùng vĩ, đời sau gọi là Kim Thành huyệt. Đó là huyệt dương đã hiện. Cửu Long kết lần với 2 cốt núi Âm Phong, Cô Độc, liên hiệp thành cặp mắt Hà Tiên và Phú Quốc là Thủy Trung huyệt. Tây Ninh, núi Điện Bà là Huỳnh Môn huyệt. 2 đảnh núi ấy thuộc về âm kết tụ nguyên khí tại trung ương, tạo nên ấn đường huyệt dương để khai mở luồng điển quang cho các huyệt kia, vừa ngưng tại lối miệt Long Xuyên, Bình Mỹ, một dãy Cù Lao lớn chạy dài từ Bình Mỹ xuống gần đến Cần Thơ. Từ Kim Thành huyệt phóng xuống mũi Cà Mau và núi Kỳ Vân, 2 huyệt dương nữa. Một bên thì thành sống mũi Cửu Long chấm đến Cà Mau, tức là Lâm Huyền huyệt. Một bên thì hàm rồng tại Kỳ Vân, tức là huyệt Bích Ngọc, đồng cân với 2 huyệt âm, Thủy Trung huyệt và Huỳnh Môn huyệt. Hiện ra một huyệt thứ 6, Bình Nam huyệt, tại núi Côn Nôn, là chót lưỡi của Cửu Long. 6 huyệt âm dương vừa kết tụ nguyên khí thì tại trung ương huyệt yết hầu Cửu Long vừa khai mở gần Cần Thơ bây giờ, gọi là trung ương Cửu Long huyệt. Lần lần 3 cửa mở ra, cửa đại, tiểu, vân vân, vừa thành tựu năm Nhâm Thìn 1892, khiến cho 3 nguồn thủy dựng tại Bình Nam Châu chuyển động. Lưỡi Cửu Long làm cho các miền ở chánh cửa khẩu phải bị nạn lụt, Vàm Cỏ, Gò Công, Bến Tre và các Cù Lao nhỏ, vân vân, 3 ngày 3 đêm. Đó là 7 huyệt linh thiêng chánh gốc của xứ Việt Nam mới ngưng kết được lối 100 năm nay. Đứng giữa hoàn cầu, sự linh thiêng tàn bạo là đầu Cửu Long Giang, một nguồn bảo giang thiên cơ đã định phải chối rạng sự huyền diệu nhất hạng khắp 4 bể 5 châu. Vì địa linh ấy mới sanh nhân kiệt, các vị thánh tổ kim thời hễ thuộc âm mạng thì phải xuất hiện, chứ không phải giáng sanh dạy đời trong 3 huyệt âm, Thủy Trung huyệt, Huỳnh Môn huyệt và Bình Nam huyệt. Còn thuộc dương thì phải xuất hiện ở Thất Sơn, Kỳ Vân và Cà Mau, Kim Thành huyệt, Bích Ngọc huyệt và Lâm Huyền huyệt. Đọc đến đây, chắc sẽ có người cho rằng khoa địa lý là một môn học gồm toàn những sự mê tín dị đoan, vu vơ, huyễn hoặc. Đối với những bạn đọc ấy, chúng tôi xin thưa, nếu quả thật sự xét đoán như thế là đúng, thì cụ Trạng Trình, Trạng Nguyễn Bỉnh Khiêm, tước Trình Quốc Công và ông Tà Ao, tức Nguyễn Đức Huyền, người làng Tà Ao, huyện Nghi Xuân, tỉnh Nghệ An, đã chẳng được nổi tiếng và lưu danh vì giỏi khoa địa lý. Và nếu vậy thì làm gì đời Hán Trương Tử Phong phải soạn ra sách Bình Sa Ngọc Xích, đời Tấn Quách Phúc phải soạn ra sách Tán Kinh, đời Tống Trương Tử Vi phải soạn ra sách Ngọc Túy Chân Kinh, Trần Đoàn phải soạn sách Kim Tọa Bí Quyết, đời Nguyên Lưu Bình Trung phải soạn sách Kim Đầu Quyết Tán Pháp. Nơi đây, chúng tôi tưởng cũng nên nói thêm đôi điều về khoa học địa lý hay phong thủy.
Khoa này thường được áp dụng trong việc lập thành quách, cất đình chùa hoặc làm nhà cửa để mồ mả. Đất làm nhà cửa gọi là dương cơ, còn đất để mồ mả thì gọi là âm phần. Về dương cơ, người ta ít khi kén chọn chỗ đất mà chỉ lấy hướng cho hợp. Còn về âm phần thì người ta thường nhờ thầy địa lý đi tìm một cách cẩn thận. Theo phép địa lý thì trước hết phải phân biệt hình đất làm 5 loại chánh là kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Người ta lại còn tùy theo cuộc đất, giống hình vật gì mà phân biệt các kiểu đất quý như lục long tranh châu, phụng hoàng ẩm thủy, tề ngưu vọng nguyệt, quần tiên hội ẩm, hồ trục quần dương, vân vân. Cũng có những kiểu đất hình con rùa, con cá, con voi, con ngựa, cái cờ, cái ấn, ngòi bút, thanh gươm, vân vân. Khi đi tìm đất thì trước phải tìm tổ sơn, rồi dò long mạch theo thể đất đặng tìm huyệt. Hễ là huyệt trưởng thì tất phải có tiền ám hậu chẩm, tả long hữu hồ. Mặt tiền phải có minh đường thủy tụ hội, mặt hậu phải có long mạch thu thúc, mặt ngoại phải có bàn sa triều cúng. Cuộc đất như thế là chỗ tụ khí tàn phong, quả là chân tuyệt. Phần 4. Quan trọng về mặt tinh thần. Có lẽ không ai còn ngờ vực về sự núi non có ảnh hưởng to tát đối với tinh thần, chỉ hướng của con người. Dầm lại lịch sử nước nhà, ta thấy phần đông những bậc anh hùng dân tộc hay những thi sĩ siêu nhân hoặc những đấng siêu phàm đều có chịu ít nhiều ảnh hưởng của núi non. Đó là do khí thiên ung đúc, mà cũng tại vì sự hùng vĩ của núi non rừng trú làm cho con người được chí tại cao sơn, tầm ư thượng đỉnh. Ngoài trường hợp của những vị anh hùng, những nhà chí sĩ cách mạng ở Nghệ An, Hà Tĩnh, hai tỉnh có lắm núi non, chúng tôi xin kể thêm vài trường hợp khác để làm bằng chứng. Một, vua Lê Lợi, tức Lê Thái Tổ, khởi nghĩa chống quân Minh ròng rã 10 năm trường và rốt cuộc đã nên công đại định, là một vị anh hùng áo vải ở núi Lam Sơn. Hai, ông Nguyễn Trãi, người đã giúp mưu cơ cho vua Lê Lợi chiến thắng quân Minh và đã viết bài Bình Ngô Đại Cáo, một án văn kiệt tác vẫn còn mãi lưu truyền trong sử sách. Và người khi về già đã lên Côn Sơn di dưỡng tính tình và an nhàn tự toại ngâm khúc Côn Sơn ca. Ba, cụ Trạng Trình rành khoa địa lý, lại thông hiểu bộ Thái Ất Thần Kinh, viết ra nhiều lời truyền sấm mà khi trở về già lại ẩn chốn Lâm Sơn, tác thi dưỡng trí. Thơ này góp lại thành quyển Bạch Vân Thi Tập, sống một cuộc đời thanh bần nhàn nhã. Những câu thi dưới đây đủ chứng minh một cách hùng biện trạng thái tâm hồn của cụ lúc đó. Một bầu một bát vững sơn tăng, hoặc ba giang am quán lòng hằng mến, đồi chốn sơn hạ mặt đã quen, hay là khách nhàn sơn giả dưỡng thân nhàn. 4. Vua Quang Trung, Nguyễn Huệ, vị anh hùng dân tộc đã lật đổ Nguyễn, diệt tan Trịnh, đánh bại Mãn Thanh, thống nhất cả Việt Nam vào cuối thế kỷ thứ 18, là người ở trại Tây Sơn gần đèo An Khê trên đường đi Pleiku, Kon Tum. 5. Ông Nguyễn Quang Thiếp, tức là Sơn Phu Tử, một bậc danh nho cao sĩ, chánh kiến quang minh, biết lễ tiến thoái tồn vong nhờ thuật số học, lý học, phong thủy và sấm ký, đã được vua Quang Trung mời nhiều lần để hỏi ý kiến và cầu sự cộng tác, là người gốc ở huyện Nghi Xuân gần núi Hồng Lĩnh. Một thắng cảnh ở Hoang Châu và vùng quanh chân núi đã sản xuất không biết bao nhiêu danh nho, danh tướng. Sau về ngụ ở huyện La Sơn nên người ta kêu tặng ông là La Sơn Phu Tử. Lúc về già, ông lên ẩn náu chống núi rừng. Trong Hạnh Âm Ký, bài ký viết trong âm mây, ông chép như vậy: bởi vậy, ta bỏ hết học khoa cử, chuyên đọc các sách tính ký, tứ thơ, ngũ kinh đại toàn, vui cùng rừng hố, núi sông miền Nam Châu, dấu chân có gần khắp. Lúc ấy, ta cùng 2-3 đứa học trò lớn bé giảng dạy các việc của tiên nho, dạo xem cảnh núi, ngồi dải bóng trăng, tìm suối xem mây, thần trí khoan khoái. 5. Cụ Nguyễn Du, tức Tố Như tiên sinh, tác giả quyển Kim Vân Kiều Truyện, một án văn tuyệt tác làm cho các nhà văn trong nước và ngoại quốc nhiệt liệt hoan nghênh, là một thi nhân đã từng lê dấu chân trên 99 ngọn núi Hồng Lĩnh. Trên đây là lời nói những bậc tiền bối phần đông đã thấm nhuần thuyết tu tệ trị bình của nho giáo và đã xa cách ta đến mấy thế kỷ.
ảnh hưởng của núi non miền Bắc và Trung Việt đối với các vị ấy sánh lại không bằng ảnh hưởng của Thất Sơn đối với những vị học Phật tu nhân gần đây lối 150 năm trở lại, như Đức Phật Thầy Tây An, Đức Phật Trùm, Đức Bổn Sư, ông Sư Vải Bán Khoai, ông Cử Đa, chư đại đệ tử của Phật Thầy Tây An, ông Cố Quảng Thành, ông Tăng Chủ, ông Đình Tây, ông Đạo Xuyến và hiện nay Đức Huỳnh Giáo Chủ. Trong một chương sau, chúng tôi sẽ nói về tiểu sử của các vị trên đây. Thật vậy, nếu xưa kia Đức Thích Ca đến Rạch Ni Liên Thuyền trên Linh Khứu Sơn trong dãy Hy Mã Lạp Sơn và thấy cỏ cây cảnh bắc tham thiền, nên ngồi khổ hạnh 6 năm bên ấy để được đắc đạo, thì ngày nay các vị giáo chủ hay các vị đại đệ tử trong phái Bửu Sơn Kỳ Hương cũng phải có một thời gian tu tâm luyện tánh trong các núi non am cốc nơi chốn Thất Sơn, ẩn mình nơi điện Tam Thanh, điện Râu Tần hay điện Quan Âm chẳng hạn. Cái đó có khác nào trong truyện Tây Du nói Tôn Ngộ Không đến Phương Thốn Sơn học đạo với Bồ Đề Tổ Sư tại Linh Đài Tà Nguyệt, Tam Tinh Động, hay trong truyện Phong Thần với Khương Tử Nha lên Côn Lôn Sơn thọ giáo với Nguyên Thủy Thiên Tôn tại Động Ngọc Hư. Đến đây, chúng tôi tin tưởng cũng nên mở một dấu ngoặc để luận giải ít điều về hai bộ truyện này. Truyện Tây Du và truyện Phong Thần là hai bộ lịch sử tiểu thuyết tàu vô cùng lý thú. Bộ Tây Du nói về sự tu Phật của Khưu Trường Xuân chân nhân, tu tiên, viết. Còn bộ Phong Thần nói về sự tu tiên do Bạch Vân Thiền Sư, tu Phật, viết. Hai vị là người đồng thời và đều tỏ ra bằng cách tưởng tượng và xây dựng chung quanh một sự kiện lịch sử rằng người tu tiên cũng am hiểu việc tu Phật và kẻ tu Phật cũng biết rõ việc tu tiên. Vậy chúng ta xem truyện Tây Du nên hiểu rằng Đường Tăng Tam Tạng thâu phục 3 người học trò và con ngựa của Ngài Cởi là tượng trưng người tu hành có tâm Phật, chế ngự được tâm Phạm. Tôn Ngộ Không ngụ ý gặp được cái lý chân không hay tôn hành giả, người dấn thân trên bước đường đạo. Một con người cốt khỉ tượng trưng cái vọng tâm của con người sơ tâm, nó lao chao như con vượn truyền nhánh này qua nhánh nọ, tâm viên. Con ngựa của Đường Tăng Cởi tượng trưng cái ý phóng túng, buông lung, bất định của con người mới tu. Nó giống như con ngựa khó kèm cho đứng yên được, ý mã. Trừ bát giới ngụ ý 8 điều răn cấm. Một người cốt heo tượng trưng sự mê ăn, mê ngủ, thích nhục dục, lại ngu dốt như con heo, mê si. Sa tăng ám chỉ người theo hạnh sa môn trong tăng già, giết người ăn thịt, lấy sọ người đeo trên cổ, tượng trưng sự hung hăng nóng nảy, sân nộ, vân vân. Chứ sự thật không có tôn hành giả, bát giới hay sa tăng. Chỉ có thầy Trần Huyền Trang, một tăng sĩ đã phụng mạng vua Đường đi qua Ấn Độ thỉnh kinh do Đức Thích Ca thuyết hồi đời nhà Châu, nghĩa là hơn 1000 năm trước nhà Đường. Xem truyện Phong Thần, chúng ta nên suy gẫm về chỗ này. Cũng thời tu tiên mà có người thuộc phe Xiển giáo, có người thuộc phe Tiệt giáo, và duyên nghiệp căn cơ khác nhau nên mỗi vị có một định mạng khác nhau. Khương Tử Nha mặc dù ở non tu luyện hơn 40 năm trường nhưng cũng phải xuống thế làm quan. Đổng Toàn mặc dù tài phép tinh thông mà không làm y theo lời thầy nên phải đứng bảng phong thần. Pháp giới mặc dù bại trận sắp bị mạng vong nhưng có Phật chuẩn đề rước về Tây Phương Cực Lạc vì hạnh đức cao dày. Dương Tiễn, Vi Hộ, Lô Chấn Tử và 4 cha con Lý Tịnh mặc dù dày công hạng mã và có đủ điều kiện để hưởng lộc triều đình nhưng vẫn quyết định cáo từ về non tu luyện. Sau 7 vị đều được nhục thân thành thánh. Tích xưa như thế, chuyện này khác gì? Xin đóng dấu ngoặc lại để kết luận đoạn này. Chúng tôi xin quả quyết rằng Hoa Địa, Thất Sơn và trọng địa Cà Mau, Đồng Tháp thật là những vùng cực kỳ quan trọng về mặt tinh hoa dân tộc, kinh tế quốc gia và chiến lược quốc phòng. Vậy trong cuộc tranh đấu hiện giờ, nếu vị nào nắm giữ được Hoa Địa và trọng địa nói trên, chắc chắn vị ấy sẽ kiến thiết được một hồi sinh căn cứ địa, là nơi thủ hiểm trường kỳ, đào tạo cán bộ, huấn luyện chủ lực quân. Để thời cơ đến thì tiến ra phản công như Vũ, như Bảo, nắm địa vị bá chủ trong tay.